Chào mừng các bạn đã quay trở lại với review 5 phút Pro. Ở cuối tập trước, Tầm Mục đã dễ dàng thông qua 2 ải đầu tiên của kỳ sát hạch vào Thái học viện. Thế nhưng, vừa nhận được thông báo phải di chuyển đến địa điểm thi tiếp theo, hắn lại cảm thấy gáy mình hơi lạnh. Quay đầu lại nhìn, hóa ra 99 vị đạo nhân đang dán ánh mắt như tia laser vào hắn. Không hề nao núng, Mục Ta liền nở một nụ cười rạng rỡ như ánh dương đầu hạ, tưởng rằng sẽ hóa giải được không khí căng thẳng. Ai ngờ đâu, trong mắt đám đạo nhân, nụ cười ấy lại chẳng khác gì đang trêu người. Chính vì thế, 99 đạo nhân đồng thanh nhận xét Tần Mục có tả tính. Ngay sau đó, đạo nhân cầm đầu liền ghi lời bình vào bảng tên của Tần Mục và ném lên không trung, chỉ thấy một con tiên hạc ngậm danh sách bay về phía ngọn núi. Nam chính của chúng ta lúc này vẫn ung dung mà không hề hay biết, những vị giám khảo của vòng trước lo ngại hắn có thể gây hại cho Thái học viện nên đã ra tín hiệu mong giám khảo phía sau sẽ loại bỏ hắn. Lát sau, các sĩ tử có mặt ở một đại điện rộng lớn, Tần Mục nhận thấy các cột trong cung điện có vẽ những bức tranh kỳ lạ. Ở bên cạnh, Vệ Dung liền giải thích rằng đề thi của Thái học viện mỗi năm mỗi khác. Tần Mục không quan tâm đến đề thi cho lắm, hắn chăm chú quan sát những bức tranh và bất ngờ nhận ra chúng là đồ hình công pháp, hành công nguyên khí, tuy nhiên đều là tàn đồ do Đại Tế Ti Thái học viện thu thập. Trong số đó, Tần Mục đặc biệt chú ý đến một đồ án là bá thể tam đan công, cảnh giới lục hợp. Hắn nhớ lại mình đã có tàn đồ bá thể tam đan công, cảnh giới ngũ diệu và lục hợp. Bởi thế, Mục Ta càng hy vọng có thể được gặp tổ sư để bổ sung thêm kiến thức. Đang suy nghĩ thì một hòa tự xuất hiện, gọi các sĩ tử Giang Lăng ra khỏi hàng và đưa họ đến cửa ải tiếp theo. Ông giải thích rằng họ đã chịu thương vong nặng nề và không cần thi nữa. Trái lại với vẻ vui mừng thì Tần Mục lại rất ngạc nhiên khi thấy có cả hòa thượng trong Thái học viện. Lát sau, một tăng nhân áo vàng với vẻ ngoài uy nghiêm xuất hiện. Ông thông báo cửa ải này thử thách tâm tính và bắt đầu tụng kinh. Tiếng Phật âm hùng tráng như tiếng chuông lớn, chấn động tâm trí và nguyên khí của hết thảy các sĩ tử. Rất nhiều sĩ tử không chịu nổi đã bỏ chạy ra khỏi điện. Cuối cùng, chỉ còn hơn 20 người có thể trụ lại, nhưng trái ngược với vẻ chật vật của những thí sinh khác, Tần Mục bình thản ngồi trong điện, hắn thập niệm ma ngữ và thần ngữ để đối kháng với Phật âm. Lúc này, khi chỉ còn ít người, tăng nhân áo vàng mới nhận ra Tần Mục không hề bị ảnh hưởng và vẫn bình tĩnh quan sát các bức vẽ. Ông ngạc nhiên vì thiếu niên này được đánh giá là tà tính nhưng lại có thể chống chịu Phật âm lâu như vậy. Lát sau, lo sợ rằng sẽ không ai vượt qua ải nếu tiếp tục tụng kinh nên ông dừng lại và tuyên bố những người còn lại trong đại điện đã qua ải. Khi đánh dấu vào danh sách, tăng nhân áo vàng do dự một hồi trước tên Tần Mục rồi ông viết một tấm lòng son không chịu tác động bên ngoài. Viết xong, ông ném danh sách lên, tiên hạc mau chóng ngậm lấy và bay đến trước một đại điện trên sườn núi rồi giao cho Lăng Vân đạo nhân, địa chủ Thuần Dương điện. Lăng Vân đạo nhân xem xét danh sách, nhận thấy chỉ còn 14 người và đa số đều được đánh giá cao, dù năm nay nhân tài không bằng năm ngoái. Trong số đó, ông đặc biệt chú ý đến cái tên Tần Mục với những lời bình mâu thuẫn, nào là tà tính rồi trọng điểm quan sát, nhưng lại một tấm lòng son không chịu tác động bên ngoài. Cảm thấy khó hiểu, ông cho rằng những giám khảo trước đó đã bình phẩm lung tung. Ở bên cạnh, đồng tử liên giải thích có 3 sĩ tử Giang Lăng đã được đặc cách và nhiều nhân vật quyền thế khác như tướng quân Thiên Sách, Thái úy phủ, đại tướng quân Phiêu Kỵ, Tần gia Kinh Thành hay Trấn An Vương cũng gửi gắm con cháu vào thi. Nghe vậy, Lăng Vân đạo nhân bất giác đau đầu vì chỉ còn 7 tiêu chuẩn nhưng lại có quá nhiều con ông cháu cha. Sau khi xem xét, đồng tử xác nhận Tần Mục không liên quan đến Tần gia Kinh Thành. Chính vì thế dù khảo nghiệm chưa bắt đầu, Lăng Vân đạo nhân quyết định sẽ loại Tần Mục và một số sĩ tử không có bối cảnh để ưu tiên những người có thế lực. Trong lúc này, Tần Mục không hề hay biết chuyện xấu đang xảy ra với mình. Trong lúc di chuyển, hắn liền chủ động bắt chuyện với một thiếu nữ xinh đẹp, ít nói, tên là Tư Vân Hương. Lý do là hắn cảm thấy họ Tư giống với Tư bà nên rất thân quen. Sau một hồi bắt chuyện nhưng thiếu nữ kia chỉ thẹn thùng không đáp lại, Tần Mục thở phào nhẹ nhõm, hắn nhận định cô gái này không phải là bà giả trang. Rất nhanh, đã đến điện tiếp theo. Một đồng tử thông báo cửa ải này có thể gây tử thương và hỏi có ai muốn rút lui không. 14 sĩ tử đều im lặng, không ai rút lui. Lúc bấy giờ, Lăng Vân đạo nhân mới xuất hiện và thông báo cửa ải này thử thách thực lực. Ông tự nhận là quốc tử giám Thái học viện và sẽ tự mình kiểm tra. Nói rồi, ông phong ấn tu vi, chỉ giữ lại cảnh giới ngũ diệu, sau đó tuyên bố sĩ tử chỉ cần chống đỡ được 3 chiêu của mình mà không thua là sẽ qua ải. Nghe vậy, các sĩ tử thở phào nhẹ nhõm vì nghĩ sẽ được đấu công bằng trong cùng cảnh giới. Khảo nghiệm bắt đầu, Lăng Vân đạo nhân gọi tên Đinh Sơ, một sĩ tử không có bối cảnh, lên trước. Ông dùng kiếm gỗ, một chiêu đã đánh bay người này, rồi giả bộ khen Đinh Sơn tu vi không tệ nhưng vẫn bị loại. Người tiếp theo là Tần Ngọc của Tần gia, sĩ tử này sử dụng kiếm pháp du long rất độc đáo, kết hợp 35 thanh kiếm gỗ bay lượn như những con rồng nhỏ và thanh kiếm trong tay hắn ta cũng rất sắc bén linh hoạt. Tần Mục đứng quan sát, liền nhận ra kiếm pháp của Tần Ngọc có thể liên quan đến ấu long mà Tần Phi Nguyệt đã mang về từ Đại Khư. Hắn nghi ngờ Cố Liên Noãn rất có thể đã được cứu giúp, nếu không may chạm mặt lão gia hỏa này thì hắn sẽ gặp phiền phức lớn. Trận đấu giữa Tần Ngọc và Lăng Vân đạo nhân diễn ra rất kịch tính. Sau 3 chiêu, Lăng Vân đạo nhân thu kiếm và tuyên bố Tần Ngọc qua ải. Tần Mục chỉ cần liếc mắt đã nhận thấy vị giám khảo này đã không dùng toàn lực và có điều bất thường trong trận đấu. Tiếp theo, Lăng Vân đạo nhân gọi đến tên Tần Mục. Liệu rằng chuyện thú vị gì sẽ xảy ra? Ấn đăng ký kênh YouTube Review 5 phút Pro để biết thêm chi tiết nha. Bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại các bạn.